lắm. Mình chưa thấy mèo đi theo bao giờ. Em chỉ cười đi theo chỗ nhà ấy. Nó còn định không. Mày biết chơi kiểu mèo nó chơi kiểu gì không? Nó vừa địt nó vừa nhảy ấy. Kéo gì cửa? Không, nó không phải nhảy kiểu đấy. Kiểu trên không. Nó nhảy loạn xạ lên ấy. Con trai nằm dưới Đi gái thì cười. đi kiểu nào sớm nhất để người ta thủ thành những người không? Làm kiểu gì sớm nhất? Kiểu mà nhá, kiểu nhá. Kiểu nào? Kiểu nào? Ly. Địt mẹ mày, đéo hiểu tại sao không cho con Ly này đi sang GRV kiếm tiền nhỉ? Kiểu mà con trai quỳ xong con gái dưới quỳ ấy. Xong hai đứa. Con trai quỳ đằng sau, con gái quỳ đằng trước, xong bắt đầu hai đứa ôm nhau, con trai cầm con gái ấy. Cái cổ bị đồn ấy. Anh liên cảm tưởng chưa? Liên tưởng chưa? Con trai quỳ được con gái quỳ. Đâu quỳ kiểu nào cơ? Ly, mày thật. Nhưng con gái ăn của con trai ấy. Đó là mày thử thế nào? Hành động đi. Thế này á? Nhìn mắt mù đã tưởng tượng ra nổi. Thế mà mày kêu là đâu? Dậy lớp tao lại. Thế mà mày kêu là đâu? Đố mày biết đấy, con trai nó làm cái đầu tiên để cho con gái nó mát. Nhưng mà mày cũng biết. Đầu tiên là nó hôn. À mà thế. Đầu tiên là nó hôn, thế thì mày chơi nhau được. Chẳng đi kiểu luôn này. Nó cho. Thật đấy. Hôn nó có cho ấy, chỉ có ngu nó mới Mày điên à? Ai? muốn đúng nhiên nhưng mà sao mới được lên đây hết. Mày chỉ kịp đấy. Thế mày chưa hôn thì nó cho mày bớt à? Tao hỏi mày có làm gì không? Bây giờ mày của nó đây, cầm tay của đứa to.